ở trong nhà ngửi được mùi khói thì ra rồi đây. Trời ơi, nó chơi, nó chơi vậy đó, đó đó, nó leo rào, nó tao mét từng đứa hết, mét bà nội mày nè, mét ông ngoại nè. Thôi này khỏi mét, có chịu gì nó chơi đốt rác nè, rồi mấy rửa là đạp hàng rào chui đóng luôn. Mày đi về, mày đi về, về liền, về liền, về liền. Hai thằng kia nữa, ngồi trong nhà tự nhiên thấy có mùi khói. Nán thiệt. Ủa? Đi về liền, đi về.